phải thêm tí gia vị bí truyền mới đậm đà. Mời ngài dùng thử đặc sản trái đất đến gà tắm nước rửa chén. Ủa, sao mới ăn có một miếng mà đã ngất rồi? Anh, để lại quà cảm ơn à? Trông như cột trứng sâu câu lơ ấy nhỉ? Sâu câu lơ của tôi nở ra em bé. Từ nay cậu sẽ là thú cưng Khoan đã, để xem chuyện gì kinh hoàng sẽ xảy ra tiếp theo, hãy cho chủ thớt một like và đăng ký nhé anh chị đẹp. của tôi. Đi dạo thôi nào. Được rồi, cho ăn gà thật này, không có gia vị nữa đâu. Gà không ăn lại đi bắt mèo là sao hả? Hello, 113 à? Có một con quái vật bắt cóc hoàng thượng nhà tôi rồi. Tạm biệt nhé bạn của tôi, lần sau đừng ăn bậy nữa nha.